Góc bình yên cùng những trải nghiệm cuộc sống quanh ta, những bước ta đi. Đôi khi, bất chợt nghe được một câu, nhìn thấy một việc, gặp được một người hay cảm nhận được một góc nhỏ của cuộc sống, chúng ta dường như đã ngộ ra được cả một kho tàng đáng giá. Nhẹ nhàng với trẻ nhỏ, yêu thương người già, đồng cảm với người cùng khổ, nhân từ với kẻ yếu thế. Người giàu cũng như người nghèo, ai cũng có lỗi khổ. Có người chịu khổ nhiều, có người chịu khổ ít. Nhân từ để yêu thương và đồng cảm với họ, vì mỗi người có một nỗi khổ riêng, chỉ họ mới thấu. Bạn luôn nhìn người khác bằng con mắt nhân từ thì cuộc sống sẽ luôn tươi đẹp, mọi thứ sẽ trở nên hoàn hảo. Tâm can được thanh lọc, tinh thần được tĩnh tại bởi chính những hành động mà bạn dành cho người khác. Tâm can được thanh lọc, tinh thần được tĩnh tại bởi chính những hành động bạn dành cho người khác. Khi bạn 20 tuổi, bạn có thể mua được món đồ chơi mà năm 10 tuổi bạn không thể mua được. Nhưng đã không còn cảm giác vui sướng như hồi 10 tuổi nữa. Khi bạn 30 tuổi, bạn đã đủ dũng cảm để theo đuổi một cô gái mà năm 20 tuổi bạn không dám theo đuổi. Nhưng cô gái ấy đã thành vợ của người khác được nhiều năm rồi. Khi bạn 40 tuổi, bạn muốn tiếp tục mối quan hệ với đám bạn mà năm 30 tuổi bạn chót bỏ quên. Nhưng chợt nhận ra đã mất hết liên lạc nhiều năm rồi và một trong số họ đã không còn nữa. Khi bạn 50 tuổi, bạn nạp ra nhiều tiền như bạn mong muốn lúc bạn 30, 40 tuổi. Nhưng chợt nhận ra sức khỏe đã không còn như trước nữa. Cuộc sống là như vậy, bỏ lỡ rồi thì không tìm lại được đâu. Có những chuyện bây giờ không làm, sau này có muốn cũng không làm được. Nhẹ nhàng với trẻ nhỏ, yêu thương người già, đồng cảm với người cùng khổ, nhân từ với kẻ yếu thế. Người giàu cũng như người nghèo, ai cũng có lỗi khổ. Có người chịu khổ nhiều, có người chịu khổ ít. Nhân từ để yêu thương và đồng cảm với họ, vì mỗi người có một nỗi khổ riêng, chỉ họ mới thấu. Bạn luôn nhìn người khác bằng con mắt nhân từ thì cuộc sống sẽ luôn tươi đẹp, mọi thứ sẽ trở nên hoàn hảo. Tâm can được thanh lọc, tinh thần được tĩnh tại bởi chính những hành động mà bạn dành cho người khác. Tâm can được thanh lọc, tinh thần được tĩnh tại bởi chính những hành động bạn dành cho người khác.